Hôm nay mình bày các bạn cách xuất video chuẩn trong Adobe Premiere phiên bản mới nhất 2025 version đó là 20, quên mất tiêu cái version rồi. Version đâu rồi. Thôi nói chung là version mới nhất đây các bạn. Version mới nhất của thời điểm đó là tháng 10 này này. Ok, mình các bạn xuất file không chuẩn đó các bạn sẽ bị cái lỗi này này, mình mở các bạn xem nha. Đây, các bạn thấy video đơ không? Đơ giật lắc không? Đó. Video nó đang chạy nha. Đó, video vẫn đang chạy nè, thời gian vẫn đang chạy nè, nó giật này. Đó. Đó, nó khựng lại. Rồi mình tìm cả buổi mới ra, xong rồi mình sẽ làm luôn cái chia sẻ cho các bạn nha. Do mình xuất cái video, mình quen cái cách xuất video của phiên bản 2024 á, áp dụng qua 2025 đó nó không có được, phải có cách mới nha các bạn. Đây cái project của mình bình thường này nha, thường là các bạn sẽ bị cái lỗi như thế này này, do các bạn apply mấy cái transition của cái phim Impact á, cái transition mới á. Rồi các bạn bấm phím Ctrl M cho mình nha, Ctrl M, bạn tiếp vào ở đây, các bạn có thể chọn nơi đặt tên nè, video 3, video 3. Rồi ok nha. Rồi ở đây chúng ta sẽ để thông số như mình đây nè, các bạn để thông số H264 nha. Rồi video các bạn tích vào cái dòng là match source nha, tích vào đây match source nha. Rồi tích vào cái render as maximum, hết hai tích thằng này hết. Rồi ở chỗ performance các bạn chọn cho mình là hardware encoder nha. Ok, rồi còn nhiều các bạn để lại y chang như cái thông số của mình. Rồi sau đó export video là được nha. Các bạn lưu ý là các bạn nên làm bằng một cái project mới luôn các bạn đừng có làm cái video trên cái project cũ. Nếu mà các bạn vẫn còn đơ lắc á, là các bạn nên tạo một cái project mới luôn, rồi các bạn bắt, nói chung là các bạn chịu khó làm lại từ đầu á nha. Hoặc là các bạn tinh chỉnh cái sequence này nè, rồi các bạn phải biết tinh chỉnh cái sequence ở trong này đó, như đây cái mẫu của mình là ở đây nha. Đó. Bạn có thử thông số như thế này là được. Rồi cảm ơn cả nhà nha. Đây video cái video này là bình thường này, mình xuất cái video này bình thường này ha, mình xuất sẵn này. Mấy cái đoạn có transition hiệu ứng vô nó vẫn không đơ lắc nè. Đó. Ok, chúc cả nhà thành công. Nếu clip thấy hay thì nhớ cho mình xin một cái lượt đăng ký like và đăng ký kênh ủng hộ nha. Bye, see you next time.